Okay, let's do chemistry now. Okay, it's chemistry today. We're just gonna do more exercise. More question for the book, the Ultimate IMAT Guide. Okay. Okay. Now, question 426. Question 426. Which of the following statement is correct? Cái câu nào sau đây là đúng? A. At higher temperatures, gas molecules move at angles that cause them to collide with each other more frequently. Ở những cái nhiệt độ mà cao hơn, những phân tử khí nó di chuyển ở những cái góc mà nó gây ra chúng là nó giống như là va chạm với nhau một cách thường xuyên hơn. Is it true? What do you think? Yeah, higher temperature. What does it mean? The molecule move faster. Does it mean that they move at angles that cause them to collide more? It's not true, right? Nhiệt độ cao hơn nó chỉ có nghĩa là phân tử nó di chuyển lẹ hơn thôi, nhưng mà không có nghĩa là nó di chuyển ở cái góc mà gây chúng collide, gây chúng nó đập vào nhau thường xuyên hơn. I don't think A is the correct answer. B. Gas molecules have lower energy after colliding with each other. Những phân tử khí nó có năng lượng thấp hơn sau khi nó đâm vào nhau. Let's imagine if they bump into each other, do they create heat? Đập vào nhau tạo ra nhiệt không? Well, just some amount of heat, but remember this is a molecules, okay? Đây là thế giới phân tử nha. So, do they produce heat after that? Do they slow down, something like that? Nó gọi là gas, nó luôn luôn di chuyển. If it's gas always moving, do they have low energy after colliding with each other? No. If they have low energy, it means they will stop, right? But gas molecule never stop. So what does it mean? They do not have low energy after colliding. Phân tử khí nó bao giờ nó không có di chuyển đâu, cho nên là dù nó có collide nó cũng không thể mất năng lượng được. Mất năng lượng nó sẽ giữ nguyên sao? C. At higher temperature, gas molecules attract each other, resulting in more collisions. Ở những cái khoảng nhiệt độ cao hơn, những phân tử khí nó hấp dẫn nhau, dẫn tới nhiều sự va chạm hơn. Do they attract each other more? No, they just move faster, right? So C is not good. D. The average kinetic energy of gas molecules is the same for all gases at the same temperature. Cái Ki tức là cái năng lượng mà động năng á, động năng trung bình Ki á. You remember kinetic energy and potential energy, right? Yes. Cái động năng trung bình của những cái phân tử khí nó y chang cho tất cả mọi khí ở cùng một nhiệt độ. Tất cả mọi khí ở cùng nhiệt độ để có cùng động năng. So remember something. Potential energy is equal to half mv squared, right? But they say for all gases. Does it mean bigger molecules and smaller molecules move the same? Bigger molecules must have a bigger mass, right? But do they have a smaller velocity? Not sure, right? There's nothing for sure about that, so I don't think Ke is the same for all gases. Say again? Đi gần giống nhau không này? Well, as you studied before, the Ke is similar, isn't it? For all gases at the same temperature. Well, how do you explain that? Nhưng mà làm sao giải thích được điều đó? How do you explain that? That all Ke is for Ke or gas molecules the same? For all gases same temperature. Đơn giản lắm. Tại vì nếu mà cùng nhiệt độ, nó sẽ di chuyển cùng tốc độ với nhau. Because basically at the same temperature, they should move at the same velocity, right? And this one it's a bigger factor than m because it's square.
Tại vì cái V nó ngủ hai lần cho nên nó là một cái factor, cái nhân tố mà nó quan trọng hơn nhiều so với cái M này. Để nó quyết định cái KE. So that's why I think KE is the same. Yeah, true. E, the momentum of gas molecules decreases as pressure increases. So basically momentum is equal to mv. M times v. Does it decreases as pressure increases? Khi áp suất mà tăng lên thì sao? Thì phải bị ép lại thôi. When pressure increases, it compresses, so they are very near to each other, right? But does the momentum of gas molecule decreases? Cái động năng nó có giảm không? Nó vẫn chuyển động với cái tốc độ thôi. They still move at the same velocity, and it's still the same thing, right? Because the same mass. So momentum, does it decreases? It doesn't. Nếu bây giờ mà nó chỉ giảm áp suất thôi, nó chỉ gần nhau hơn thôi, mà mass á, khối lượng có y chang nhau, và mình đâu thay đổi nhiệt độ đâu, cho nên nó không thể thay đổi v, cho nên cái này nó giữ nguyên. So what's the answer? Is it C? No, is it D? Okay, check it out. This is 4 to 6 D. D, very good. You found it. Very good. 4 to 7. Which of following are exothermic reactions? Những cái nào sau đây nó là exothermic? So, what is exothermic? Endo or exothermic? Đi vào và đi ra. In or out. Heat in or out. Nhiệt đi vào đi ra, nó gọi là tỏa nhiệt, cái thu nhiệt đó. Thu nhiệt cái tỏa nhiệt đó. Which of following are exothermic reactions? Những cái này sau đây nó gọi là phản ứng tỏa nhiệt. Number 1, burning magnesium in pure oxygen. Burning magnesium in pure oxygen. So you burn it. Of course, it's going to produce MgO. Okay, we have MgO solid. So when you burn something, does it produce heat? Yes. So basically, delta H is negative. Nó tỏa nhiệt mà. It's releasing heat to the environment, so it's losing heat. Nó tỏa nhiệt mà, cho nên delta H sẽ là âm. It's isothermic. It's losing heat to the environment, so that's why delta H is negative. Is it exothermic? Nó tỏa nhiệt in exothermic. Yes, number 1 is correct. Because when it loses heat to the environment, it's exothermic. Number 2. The combustion of hydrogen. Combustion means like to combust. Combustion, sự đốt cháy. Sự đốt cháy, the combustion of hydrogen. So hydrogen gas combust. It burns to become water. So what does it mean? Does it produce heat when you burn it? Yes, of course. Everything burning, you produce heat. Cái gì đốt mà nó chẳng sinh ra nhiệt độ, tỏa ra môi trường. So the combustion of hydrogen is exothermic. Yeah. Number 2 is correct. Số 2 đúng rồi. Về loại câu C. So C is the wrong answer. You can see it. Number 3, aerobic respiration. Sự hô hấp có không khí. So aerobic. Aerobic means có hít thở. Aerobic means you to breathe. So aerobic respiration means like you inhale oxygen, hít vào khí oxy. Sự hô hấp có oxy tỏa nhiệt không?
Careful. Remember about mitochondria. Hô hấp thì là làm sao? Đốt glucose trong oxy để tạo thành CO2 và nước cộng với lại. Remember respiration, cellular respiration, right? Hô hấp trong tế bào, cellular respiration. So glucose plus oxygen, and it becomes CO2 plus water, and of course it produces heat, right? Nó tỏa nhiệt ra và nó sẽ thâu lại, nó thâu vào những cái dạng ATP. You remember? The heat produced, it's basically saved or taken by the ATP process, making process. So this is also exothermic, right? Nó cũng tỏa nhiệt đấy. Đốt thì cũng tỏa nhiệt. Number 4, evaporation water in the ocean. Nước bốc hơi. So evaporation water, it means water liquid become water gases. So you can imagine all the water molecules. They are bound to each other by hydrogen bonds, right? To break the hydrogen bonds, you need an amount of energy to break it, right? Những liên kết hydro nó sẽ giữ những phân tử nước lỏng lại với nhau. Để mà mình phá nó ra để thành dạng khí thì cần phải cung cấp cho nó một lượng nhiệt, isn't it? Lượng nhiệt đến từ đâu? Đến từ mặt trời. Where's that heat that you provide to break the hydrogen bond of water? It's from the sunlight. So because you need to provide heat, so it means it absorbs the heat into it's endothermic, right? Nó cần phải hấp thụ cái nhiệt đó vào để nó phá vỡ liên kết hydro, cho nên là thâu nhiệt. So that's why evaporation of water in the ocean is an endothermic process. So number 4 is not. It's 4 không phải. So it means A, D, and 3 is incorrect, right? So which one then? Number 5, reaction between a strong acid and a strong base. Let's think about like H2SO4 reacting with a strong base NaOH, for example. Then you have NH2SO4 plus 2 water. Nhưng mà bản chất của nó là gì? So what is the okay, let's say H2SO4 sulfuric acid reacting with sodium hydroxide, strong acid and strong base. But what is the nature of this reaction? It's just H plus OH minus to become water, isn't it? So you are forming the bond of H2O from H and OH để tạo được cái liên kết giữa cái nước từ cái H cộng OH trừ. Chúng ta phải làm gì? Khi mà nó tồn tại dưới cái dạng mà nó đơn giản như thế này thì thường nó sẽ chứa nhiều năng lượng hơn là khi mà nó gộp lại như thế này. When it's like single entities like this, it usually have more energy than when it combined together. So basically it releases some heat into the environment. Nó có tỏa nhiệt ra đấy, có. Tại vì khi nó gộp lại một cái gì đó bự hơn á, thường á là nó sẽ mất bớt đi năng lượng. Còn khi một cái nào bự á nó bị phá hủy thì phải cần cung cấp năng lượng cho nó để phá hủy bonding của nó. Nhớ là vậy đi. So when you have something big and you want to break it, you have to provide energy. But when you make something big like this, you release energy to the environment. Nhớ vậy đi. Quy tắc chung. So what does it mean, number 5? It's also exothermic, so the answer is E, right? Câu E.
check please. Correct. E. Okay, question 4 to 8. 4 to 8. Ethene. So you have ethane, ethine. So basically, ethane are pronounced like AE. Ethane is C2H6. Ethene is pronounced like E, C2H4. And ethyne, IEN. We also call it ethyne acetylene. Acetylene. This one we also call it ethylene. Okay. So ethene react with oxygen to produce water and CO2, carbon dioxide. Which elements are oxidized or reduced? Thì nó nói là C4, CH4 nó phản ứng với oxygen để nó sản sinh ra nước và CO2. Okay. They ask which element is oxidized reduced. Nó hỏi là cái thành tố hay cái nguyên tố nào bị oxy hóa hay là bị khử. So, but in that we have to write oxidation number, right? Thì ta phải viết số oxy hóa ra. So hydrogen is almost always plus 1, phải không? Hydrogen gần như lúc nào cũng là cộng 1. So plus 1 for 4 then. So plus 4, right? Cộng 4. This one it must be minus 4, but 2, so minus 2 here. Isn't it? Now, oxygen when it's alone, 0 oxidation number. Okay, let's look at this one. When in compound, most of the case is minus 2. So this one must be plus 4 to balance out. Để mà nó balance out thì nó phải là cộng 4 đây. And this one minus 2, so this one plus 2, but 2 is plus 1 here. Cộng 1 ở đây. Alright, so which one is oxidized or reduced? A. Carbon is reduced and oxygen is oxidized. Carbon bị giảm và oxygen bị oxy hóa là tăng lên. So oxidized means its oxidation number increases, remember? So they say, is this one reduced? Is carbon reduced? No, so A is wrong, câu A sai. Carbon nó bị tăng lên mà. B. Hydrogen is reduced and oxygen is oxidized. Hydrogen có giảm không? Nó không giảm. Nó y chang nhau mà. It's the same thing, it doesn't increase, it reduces. So B is wrong. C. Carbon is oxidized and hydrogen is reduced. Is it getting oxidized? Nó có tăng này. It actually increases from minus 2 to 4, right? Yes, correct. But is hydrogen reduced? Hydrogen có bị giảm không? No. So hydrogen is not reduced. C is wrong, because as I know. D. Hydrogen is oxidized and carbon is reduced. We know that hydrogen, there's no G in hydrogen. So D is wrong. Ta biết là không có sai đổi nào của hydrogen hết, cho nên câu đây là sai. So E, carbon is oxidized, yes.
And oxygen is reduced. Yes. Đúng rồi, O từ 0 xuống còn trừ 2. Còn C từ trừ 2 lên 4 mà. So correct answer is E. Check. Yes, see, very good. Question 4 to 6. 4 to 9. In the reaction between zinc and copper to sulfate, which element acts as oxidizing or reducing agents? Trong cái phản ứng giữa kẽm và đồng 2 sulfate, tức là đồng sulfat, đồng sulfat bình thường, cái nguyên tố nào đóng vai trò như là chất oxy hóa hoặc là chất khử? So let's look at this one. Zinc 0 plus copper 2, right? Copper 2 sulfate, they say copper 2. It's aqueous solution, đương nhiên nó là dạng dung dịch này. So it's gonna be copper 0 plus zinc sulfate, aqueous. Aqueous là dạng lỏng á. We say aqueous is like aqua means water. So aqueous dạng dung dịch. A. Zinc is a reducing agent while sulfur is oxidizing agent. Tôi nhớ vậy. Cái chất oxy hóa là cái chất gây ra sự tăng số oxy hóa của cái chất khác. Còn chất khử nó là cái chất gây ra sự khử ở cái chất khác. So just remember one thing: oxidizing agent causes the increase in oxidizing number of something else, and reducing agent causes the reduction in oxidation number of other things. So look at this one. A, is zinc a reducing agent? Does it cause the reduction of this one? Cái kẽm có gây ra sự giảm cái này không? Đó, nó giảm xuống này. You see, zinc is causing this copper to decrease. So yes, zinc is a reducing agent. Đúng nha. Tại vì nó gây ra cái sự giảm sinh hóa cái này xuống. Sulfur is the oxidizing agent. You can see sulfur is still +6 here. Nó không thay đổi. So sulfur itself, it doesn't change. It cannot act as an oxidizing or reducing agent, right? Chính bản chất cái sulfur nó thay đổi, cho nên nó không thể đóng vai trò khử oxy hóa được. Because if you are an oxidizing agent or a reducing agent, you yourself, your oxidizing number must change. Okay. B. Zinc is a reducing agent, while copper in CuSO4 is an oxidizing agent. Nó là kẽm là chất khử. Of course, it causes reduction in this one. Yes. Copper, and this one is oxidizing agent because it causes the increase from 0 to 2 here, right? Nó gây ra cái sự gia tăng của kẽm này lên cộng 2. So B is the correct answer. Mình biết là câu B có đúng rồi đó. Okay, I'm not going to go through the others, okay? Because it's similar. Just check, is it B? B. 430. Which of the following statements is true? A. Acids are compounds that act as proton acceptors in aqueous solution. Những cái acid đó là những hợp chất mà nó đóng vai trò như là cái thứ nó nhận proton thất cộng.
So basically, proton is H plus accepted. Những cái chất mà nó nhận H cộng. Acids are compound that acts proton acceptor in aqueous solution. Acid không phải những hợp chất mà đóng vai trò như những cái nhận H cộng không? Trong dung dịch không? Nó phải cho H cộng mới đúng. It's the one that give away H plus, not the one that accept H plus. So A is wrong. B. Strong acids will turn universal indicator solution red or orange. Những axit mạnh nó sẽ biến những cái chất chỉ thị màu chung thành màu đỏ hay là màu cam. Sorry. Yes. Universal indicator here, I think they mean the paper, you know, cái quỳ tím. I think universal indicator here they mean like the paper, the pH paper. Giấy pH. So red or orange? Yes. So B, correct. C. Strong acids are partially ionized in solution. Những axit mạnh nó bị ion hóa một phần trong một cái dung dịch. Ion hóa một phần tức là nó biến thành ion chỉ một phần thôi. So like for example, nếu mà nó biến thành 100 cái này thành 100 cái này thì là nó ion hóa hết. Còn nếu mà chỉ có 100 này mà ra như 1 hoặc 2 này thôi thì là một vài phần. So this is a strong acid. Of course, 100 molecules of HCl will give rise to 100 H plus and 100 Cl minus. But here they say strong acids are only partially ionized in a solution. It's wrong. Nó không có bị ion hóa một phần đâu, mà nó bị ion hóa hoàn toàn, đúng không? It's completely ionized, not partially. Okay? It's completely ionized. Number D. Weak acids generally have a pH of 7 to 8. Những acid yếu nhìn chung nó có độ pH là 7 đến 8. Nó phải dưới 7 mới đúng. It has to be below 7, like around 5, 4, khoảng 4 hay 5 hay 6 gì đó. So D is wrong. E. The reaction between a weak and strong acid produces water and salt. Phản ứng giữa một cái acid yếu và acid mạnh sản sinh ra muối và nước. It has to be acid and base, right? Not weak and strong acids. So E is wrong. Cái này phải là acid và base mới đúng, chứ không phải là cái mạnh, cái acid mạnh acid yếu. E is wrong. So B, check if 430 is B. 430 của mình là chính xác. Ok. 431 này. 431. An unknown element Z or Z has 3 isotopes. Z5, Z6, and Z5, Z6, or Z8. Given that the atomic mass of Z is 7 and the relative abundance of Z5 is 20%, which of the following statements are correct? Bây giờ mà một cái thành tố, một cái nguyên tố không biết được đó là Z, nó có 3 cái đồng phân, đó là Z5, 6 và 8. Nó chỉ cho biết được cái số A và cái phân tử khối thôi. You only know the atomic mass now. Cho trước rằng cái
khối lượng nguyên tử của Z nó là 7, tức là trung bình luôn á. 7 is the average. And the relative abundance of Z5 is 20%. Và cái sự mà có mặt trên trái đất nói chung của Z5 là 20% trên trái đất. Hỏi câu nào sẽ là đúng. Number 1, Z5 and 6 are present in the same abundance. Cái sự mà phân bố của cái Z5 và 6 á, là nó bằng nhau, tức là cái số phần trăm nó bằng nhau, cái relative abundance bằng nhau. Number 2, Z8 is the most abundance of the isotopes. Cái Z8 nó là cái mà đồng vị mà dồi dào nhất trên trái đất. 3, Z8 is more abundant than Z5 and 6 combined. Cái Z8 nó còn nhiều hơn cả khi mà mình cộng cái Z5 Z6 lại nữa. Okay, we have to calculate, okay? Okay, so we know that atomic mass actually equal to percentage of Z5 times 5, right? Plus percentage of Z7 times, oh no, 6, sorry, times 6, plus percentage of Z8 times the mass is 8. And what do we know? This one we know it's 20%. Cái này mình biết là 0.2 nè. 20% is 0.2 times 5 is 1 plus this 1. So this one is 7, atomic mass is 7. So it means this one is 1, so you mean 1 move here is 6. So 6 equal to 6 percentage of Z6 plus 8 percentage of Z8, right? Điều này nghĩa là sao? Tại sao cái con số này á tại sao con số này nó lại quá là gần với cái số này 66 này? What does it mean then? So we have to find out. Nếu mà Z5 là 20% thì hai còn lại 80. If Z5 is 30%, I mean the other ones are 80%. So it means, so we also know that Z6 percentage plus percentage of Z8 is 80%. So it means that Z8 is 80% minus the percentage of Z6, right? And then anyway, just put it in here, you can find it. So 6 equal to 6 percentage of Z8, 6. And you substitute this one in here. Okay, 0.8, 80% is 0.8 minus percentage of Z6. Giờ có một ẩn ở đó. Now we have only one unknown. We can find it. Này là 64, này 68. Sorry, 614 minus 8 Z6. Này là trừ 2 nè, trừ 2 chuyển qua đây là cộng 2 nè. This is like minus 2 and here is going to be 2.
6 go here become 0.4. So percentage of Z6, it's 2 move here is equal to 0.2 or 20%. 20%. So Z6 is 20% and Z8 is 60%, right? Because 20 minus 80 minus 20 is 60%. Ra đấy. You got it. Phương trình phức tạp nhỉ? It's complicated. But do you understand this formula at first? Okay, good. Em phải hiểu được cái công thức lúc ban đầu này. Okay, they say Z5 and Z6 are present in the same abundance. Cái sự phân bố của Z5 và Z6 á, nó là cùng số phần trăm đúng không? 20 nè. It's 20%, so it's true. Number 1 is good. Vậy là câu B sai, so B and C is wrong. Number 2, Z8 is the most abundant of the isotopes. Z8 nó là cái có phần trăm cao nhất. It's also true too. 6% is the highest. So A is wrong, D wrong, so only D is correct. Câu A, câu B, câu C, câu D sai hết, còn câu E này. Number 3, Z8 is more abundant than Z5 and 6 combined. Cộng cái Z5, Z6 lại nó không bằng cái Z8. Thì đúng rồi, 20 cộng 20, 40 nó vẫn nhỏ hơn số 60 này. Of course it's true because 20 plus 20 is 40. It's still smaller than Z8 which is 60. So E, check please. Phải 431 của E thôi. Correct. It's E. Next question. What time is it then? Let me see. Năm 2 này. It's 10:52. Which of the following best describes the products when an acid reacts with a metal that is more reactive than hydrogen? Cái nào sau đây nó miêu tả tốt nhất những cái sản phẩm khi mà một axit nó phản ứng với một cái kim loại mà nó mang tính phản ứng hơn là hydrogen? Acid reacts with metal is more reactive than hydrogen. Like for example, I think we should give an example in this case. Nó chung như vậy mà nên cho một ví dụ cụ thể. A metal is more reactive than hydrogen. For example, let's say iron. Okay. When an acid reacts with a metal, it's more reactive than hydrogen. So iron is more reactive than hydrogen. Let's give an example that way. Cho ví dụ đi, thì sắt nó sẽ phản ứng hơn là hydrogen trong giải điện hóa. What do you mean it's in the electrochemical series of metal? You have to give an example of a metal that is more reactive than hydrogen in that. So it means you cannot give example of copper, silver, gold, platinum, you cannot. Tức là mình không thể nào cho những ví dụ những cái nào yếu hơn, ví dụ như đồng, bạc, vàng, bạc kim, no you can't. Okay. They describe the products when an acid reacts with a metal that is more reactive than hydrogen. So the focus of this question is about the product. Cái sự tập trung của câu này nó liên quan đến cái sản phẩm. Cái sản phẩm, the product. So they say salt and hydrogen. Một cái muối và hydrogen is true. Muối và H2. Salt hydrogen. It's true. Đó là muối và hydrogen là đúng rồi. Nó
không nói rõ là cái axit này mạnh hay yếu nha. They did not. If they do not tell you, you can assume it's a weak acid, okay? Nếu mà nó không nói rõ thì cho là không quá mạnh đi. Ý salt and ammonia, muối và ammonia là sai đó. Of course not. Salt and water. Of course, salt and water only result from acid and base, right? Muối và nước nó chỉ diễn ra khi mà mình cho một axit và bazơ cộng với nhau thôi. So C is wrong. D. A weak acid and a weak base. Acid yếu và acid mạnh. Acid yếu và bazơ yếu. So let's just say, of course you do not have that. Cái sản phẩm nó ra cái giống đó đâu. This is not the product of that. E. A strong acid and a strong base. Of course not. So the answer is A. Check please. 4, 3, 2. A, of course. Okay, 4, 3, 3. Choose the option which balances the following equation. Chọn cái tùy chọn mà nó cân bằng cái phản ứng sau đây. Oh my god, this is big. Chọn phản ứng sau thử, khó thử này hơi bị mệt nha. It's big, yeah. It's a redox reaction. It's a redox reaction. So iron 2 cộng 2 nha. Iron 2 SO4. Iron 2 SO4 plus potassium dichromate. Potassium dichromate. Thì cái này là cộng mấy? Which one is this one? Okay, this one is -2, this one is +1. +2, -14. So this one is -12, right? Divided by 2 is no. +2 -14 is +2 -14 cộng 2 trừ 14 và trừ 12. It's -12 divided by 2 is trừ 12 chia 2 bằng +6. And then plus H2SO4 as an environment, như môi trường rồi đó. And then you have, this is iron 3, đây là sắt 3. Iron 2SO4. Mấy cái S nó không thay đổi thì làm giữ nguyên đi. The S they do not change in this case, so keep them. Cr2 SO4, sorry. So this one is chromium 3. Đã biết là chromium 3 cộng rồi đó. And then plus K2SO4 plus 1. Rồi you can try to balance it. Ráng cân bằng. Làm nhớ cái meme, làm nhớ cái meme kêu bắt cái gì anh hãy cân bằng phản ứng hỗn hợp khử gì meme chứ ấy. I remember the meme about balancing redox reaction. Now, so 2 iron, 2, and you have 2 iron plus 3. Nó phải mất ra 2 electron. You have to lose 2 electrons to become this one. And then this one is 2Cr plus 6. And then you become Cr plus 3.
think. Okay, so totally 6 and 2, so times 3 here, times 1 here, back. So times 3 here becomes 6, this one is 6. So this one is going to be 6 iron. Nothing là 6. 6 iron, 2 iron 2, okay. 2 chromium, okay. Okay. Tức là cái này và cái này là cân bằng rồi. These things, this one and this one are already balanced. You do not touch it anymore. And now, oh moment, this one's not. So it's 6 here, so 3. 2, okay. Okay, got it. Now, we have to balance the SO4 next. Phải cân bằng cái SO4 tiếp tục này. So this one is, okay, balance the potassium first. So 1, 2, 2, okay. Now balance the SO4 mà. Phải balance cái SO4. So 3 times 3 is 9 SO4. 9 plus 1 is 10. 10 plus 3 is 13. Back SO4. So we have to put 13 here. If 13 SO4, you're gonna have 13 H2 here. And then no, I think I made a mistake here. Sorry. 13 SO4. But you over here you have 6 already. So it means this one has to put 7. And now 7H2. So you're gonna have 7 here. Okay, and then check the oxygen. Kiểm tra oxygen. Okay, 7. Okay, good. Nó cân bằng đấy. It's already balanced. So it's going to be 6, 1, 7, 3, 1, 1, 7, right? Which one is that? D, right? Check please. Phải có B không? 4 và 3. Đúng rồi, it's yes, 3. It's option B, very good. Okay, 4, 3, 4. Which of the following statements is correct? Những câu này sau đây nó là đúng. A. Matter consists of atoms that have a net electrical charge. Vật chất nó bao gồm những cái nguyên tử mà nó có điện tích chung. A net electrical charge. Có điện tích mà tính chung với nhau. Net electrical charge. Tức là nó có điện tích á. So it means there is a charge, a positive or negative, we don't know. Vật chất chứa những cái nguyên tử mà nó có điện tích chung. Does atom have electrical charge? This question is weird, right? Cái câu hơi kỳ kỳ. B. Atoms and ions of the same element have different number of protons and electrons but the same number of neutrons. Những cái nguyên tử và ion của cùng một nguyên tố nó có cái số proton và electron khác nhau. Số proton và electron khác nhau là sai rồi. Of course it's false. Because atom and ions are the same elements, they should have the same Z, which means proton number. But they can have different electrons, yes. Số Z giống nhau, số proton giống nhau nhưng mà nó khác cái electron thôi. Of course. So B is wrong. Okay, sai. C. Over 80% of an atom's mass is provided by protons. Trên 80% của cái khối lượng của nguyên tử
thì được cung cấp bởi những proton. The mass of an atom is provided by neutron plus protons, right? So 80% is a lot. It's too much. It's not good. Cái khối lượng của nguyên tử được cung cấp chủ yếu là bởi neutron với proton, mà 80% là quá nhiều cho proton này. So C is no. Because you know, protons and neutrons are near the same in weight. Về cân nặng thì cái proton neutron nó gần bằng nhau về cái cân nặng, mà cái số lượng của nó trong một cái nguyên tử thường cũng gần bằng nhau. The number of protons and neutrons in the nucleus is almost the same as well. So 80% is too much for protons. Cho nên dẫn cái chuyện 8% là quá nhiều cho proton là được. D. Atoms of the same element that have different numbers of neutrons react at significantly different rates. Những nguyên tử của cùng một nguyên tố mà có khác cái số neutron đó, tức là nó yếu đồng đẳng vị, they mean isotopes, you know, react at significantly different rates. Nó phản ứng ở những cái tốc độ rất là khác nhau. Đồng vị nay có phản ứng khác nhau không? Phản ứng hóa học của đồng vị y chang nhau rồi. Nó chỉ khác nhau về tính chất vật lý thôi. So when we talk about isotopes, they only differ in the number or in their physical properties, okay? But their chemical properties are exactly the same. So what does it mean? D is false, right? Câu đây là sai. E. Protons in the nucleus of atoms repel each other as they are positively charged. Những cái protons ở trong cái hạt nhân nguyên tử nó đẩy nhau khi mà chúng có điện tích dương. Có đẩy nhau không? Of course, they do repel when they have the same positively charged or negatively charged. Khi chúng cùng điện tích thì đương nhiên phải đẩy nhau rồi, nhưng mà lý do tại sao nó vẫn ở trong một cái hạt nhân nguyên tử đó là do cái lực liên kết trong nội của cái hạt nhân. Of course, if they are the same sign, positive or negative, they are going to repel each other. But why do protons still stay in the same nucleus? It's because of intranuclear force, lực bên trong. So check if 434 is E. Coi thử tờ 434 phải của em. Okay, but we need it's E, yeah. But we need to see if A is why it's wrong. Mình phải coi câu A tại sao nó sai. Matter consists of atoms that have a net electrical charge. Vật chất bao gồm những cái nguyên tử mà có phần đông có điện tích. Đây gọi là nguyên tử thì không có điện tích này. Nếu có điện tích nó gọi là ion. So if they have a net electrical charge, they should be called ions instead of atoms, right? So A is wrong. Four, 3, 5. Which of the following statements is correct? Cái câu nào sau đây là đúng? A. The noble gases are chemically inert and therefore useless to man. So we have a word here, inert. Inert means không phản ứng.
Inert means it does not react with anything, không phản ứng với cái gì hết, tức là nó trơ. Nó nói khí hiếm hay là khí quý, noble gases, về mặt hóa tính, hóa học thì là nó không phản ứng gì hết, và vì thế vô dụng đối với con người. Is it useless to man? Of course it's not. Đương nhiên là không vô dụng rồi. We use neon lights, we use a lot of noble gases. Helium gas we can use for balloons. Neon thì làm đèn neon. Khí helium thì mình có thể dùng thấu bóng hoặc là something like that. It's not useless. B. All the noble gases have a full outer electron shell. Tất cả mọi khí hiếm đều có cái lớp electron ngoài cùng nó đầy hết. Lớp electron ngoài cùng đầy nhóc hết. A full outer electron shell. Tức là phần lớp ngoài cùng á, nó phải đầy hết, đạt được octate luôn, full octate. Does it have a full octate like 8 electrons? Đúng nha. It's yes. So B is correct answer. C. The majority of noble gases are brightly colored. Phần đông những cái khí hiếm hay khí quý á, nó có cái màu rất là sặc sỡ. No, it's not. It doesn't have any color at all. Không có màu. Cái đèn neon nó có màu là do tại vì cái lớp mà màu mình để cho cái đèn thôi, chứ không phải do cái khí đó. Neon lights has the colors because we painted the light with this color, not because of the noble gas inside. Noble gases are mostly, or all of them, colorless. Alright, D. The boiling point of the noble gases decreases as you progress down the group. Cái điểm sôi, nhiệt độ sôi á, của những cái khí hiếm hay quý nó giảm khi mà mình đi xuống nhóm, đi xuống trong cái bảng tuần hoàn, đi xuống cùng nhóm. When you progress down the group in the periodic table, does the boiling point decreases? Boiling point depends on the connection between the atoms, the link, the bonding between the atoms. Cái điểm sôi hay là bất kỳ tính chất vật lý nào nó phụ thuộc vào cái gì? Tương tác hay là cái lực tương tác giữa các nguyên tử. When you go down the group, of course the atoms get bigger and bigger and bigger, right? Mình càng đi xuống thì là nó càng bự ra. So what does it mean? Do they attract each other easier? Nó càng bự ra thì sao? Oh, I told you before. When you progress down the group, you actually moment. I don't think it decreases. Nó increases đúng không? I think it increases. Because if the boiling point decreases, it means you need less energy to change its states from liquid to gas. Nếu mà cái điểm sôi mà nó giảm á, tức là em cần ít năng lượng hơn để biến nó từ thể lỏng sang thể khí. Tức là làm sao? Tức là cái liên kết giữa các nguyên tử của nó yếu hơn. So it means that you need less and less energy to turn it from liquid to gas if it decreases. And it means the bonding or linkage or whatever link interactions between its atoms are also weaker as well as you progress down a group. But I don't think so, right? Nó càng bự thì nó càng nhiều electron, nó cũng càng nhiều proton luôn. Cái lực hút điện của nó sẽ lớn hơn đấy. As you go down the group, of course, the atoms get bigger, more electrons, more protons, more interaction, so they will
get together, their bonding will be stronger, right? So D is wrong. Câu đây là sai. E. Neon is the most abundant noble gas. Khí neon là cái khí nhiều nhất, khí hiếm nhiều nhất. It's helium actually. Helium mới là nhiều nhất. So answer is B. 435 is a B. B. Or B. Okay, next one. 436. 436. What? In relation to alkenes, which of the following statement is correct? Liên quan đến alkenes đi, thì cái câu nào sau đây là đúng? Alkenes. Of course, you know alkenes mean they have a double bond, right? Alkene đương nhiên là có chứa những liên kết đôi đó. So one's correct. Number 2, they can all be reduced to alkanes. Chúng đều có thể bị khử thành alkanes. Bị khử. So we know that reduction means like cộng H2 hoặc là trừ oxy ra. We know the reduction is when you adding hydrogen, but also mean you remove oxygen. So let's look at this case. You're adding hydrogen in there, you're gonna have C2H6. So this is reduction, isn't it? Là sự khử. Yeah, so number 2 is correct, so hai đúng luôn. Number 3, aromatic compounds. Cái chữ aroma là mùi hương. So aroma means mùi hương. It's like good smell, good scent. So the adjective is aromatic. Vòng thơm. Vòng thơm. Aromatic compounds are also alkenes as they contain double bonds. What? Những hợp chất thơm nó cũng được gọi là alkenes nữa, nó cũng là alkenes nữa bởi vì chúng chứa liên kết đôi. Is it true? Like for example, this one, naphthalene. This is an aromatic compound. Is it also called alkenes? It's not, right? Because alkene and aromatic compounds are two different classes of organic chemistry. Inorganic chemistry. Trong hóa hữu cơ thì alkenes và vòng thơm, alkenes and aromatic compounds, nó là hai cái nhóm chất khác nhau hoàn toàn nha. Aromatic so number 3 is wrong. The answer is D. Okay, check this. D. Very good. Question 437. Chlorine is made up of two isotopes. Chlorine 35 with atomic mass 34.969 and chlorine 37 with atomic mass 36.966. Given that the atomic mass of chlorine is 35.453, which of the following statements is correct? Bây giờ có hai cái đồng vị đi. Chlorine 35 thì là cái atomic mass của nó là cỡ 34.969 vậy đó. Và chlorine 37
thì là cái khối lượng phân tử của nó là 36.966. Biết rằng cái khối lượng nguyên tử của chlorine chung á, so in general this is the relative atomic mass, okay, 35.453. Cái khối lượng phân tử mà tính trung bình á của chlorine á, nó là 35.453. Thì cái này sẽ là đúng. Okay, this one requires a bit of observation. Cái câu này cần phải quan sát chút xíu. So 35.453. This is the average, right? Trung bình này. And this is 34.969. And this is 36.966. It's almost 37. This is almost 35. This is almost 35.5, isn't it? So, according to math, this number is way closer to the average than this number, right? Chỉ vào toán thì là cái số 35 này đương nhiên là sẽ gần hơn rất nhiều so với cái số trung bình này. Nó nghĩa là gì? So what does it mean? It means that you have a lot more chlorine 35 than chlorine 37. Nếu mà nó gần cái số trung bình hơn rất nhiều, chứng tỏ là gì? Mình có rất là nhiều cái chlorine 35 so với lại chlorine 37. So E is wrong, right? Nhưng câu E là sai này. Both isotopes are equally abundant. Cả hai cái đồng vị này đều có cái sự xuất hiện phân bố đồng đều bằng nhau là sai này. Of course it's wrong. But let's look at this one. We know that 10 times more abundant each other is like too much. 10 lần gấp nhiều hơn gấp 10 lần phân bố là nó quá nhiều. 10 times too much. So the only answer is A or C. Cho nên chỉ có thể là cái câu A hoặc C đúng hay 3 lần thôi. Only 3 times it makes sense, right? So you can see that chlorine 35 is about 3 times more abundant than chlorine 37. That's the only sensible answer. Answer A. Cái câu A nó nói là C là 35 khoảng gấp 3 lần nhiều hơn C là 37. Đó là cái câu trả lời mà nó nghe sensible, nghe nó hợp lý nhất luôn á. Okay, check is it A. 437. A, very good. Okay, is there any other way? Còn cách nào khác để mà xử lý này không? Ok, bây giờ mình phải xử lý toán học nha. If we do it another way, we have to say that the average, which is 35.5, is actually equal to 35 times the percentage of chlorine 35 and plus the percentage of chlorine 37. Và mình biết có hai cái thôi cho nên cái này sẽ bằng 100 trừ cái này. We know only two isotopes, so this one will be equal to 100% minus the percentage of chlorine 35. So now we have only one unknown, bởi vì chúng ta có một ẩn mà. And we have to find it out. This is 35.5 equal to this is 1. So you should have like you want to minus 2 go here. So 2. And this one it's
1.5 tại 1.5. Cô có nói gì anh? Có một bài. Yeah, but she has to wait until 12 because mình 2 giờ mới xong, 12 giờ. Okay, sure. Yeah. Okay, it is a new student. Okay, so let's just continue now. So 37 minus 35.5 is 1.5, right? So percentage of chlorine 35 is 1 divided by 2, 0.75 or 75%. How about phần trăm? So it means that percentage of 37 is 25%. Các bà đúng luôn á, it's 3 times more than each other. Có hai cách giải. Yes, there are two ways you can guess. Okay. Okay. Please look at question 438 while I erase the board. Nhìn vào câu tiếp em, mình xem thử. Okay, let's look at 438. Okay. Which of the following statements regarding transition metals is correct? Những câu nào sau đây liên quan đến những kim loại chuyển tiếp là đúng? Transition metals. A. Transition metals form ions that have multiple colors. Những kim loại chuyển tiếp nó tạo ra những ion mà nó có nhiều màu sắc sặc sỡ khác nhau. Nhiều màu sắc khác nhau. Look at this one. Đồng 2 cộng có màu gì? What's the color of copper 2? So you have copper 2 chloride is green, màu xanh lá cây. We have copper sulfate, blue. We have iron 2 plus iron 2SO4, màu trắng xanh is like white blue, but iron 3 SO4, this is red. Nhiều màu lắm luôn á, màu đẹp lắm luôn á. It's like a lot of beautiful colors. So what does it mean? Is it A correct? A is correct, very good. B, transition metal usually form covalent bonds. Những kim loại chuyển tiếp nó thường tạo ra những cái liên kết hóa trị. Liên kết hóa trị. Nó liên kết gì? Ion. Normally it's ionic bonds, it's not covalent bond, okay? Một trong những cái ví dụ cụ thể nhất đó chính là hemoglobin. One of the very important example, I think, is in hemoglobin. It's like we have an iron. Sắc mấy quên mất tiêu rồi. Sắc 3. It's iron 3 surrounded by 4 heme group.
Một trong những phân tử mà quan trọng nhất đó chính là hemoglobin. Nhưng mà sắt 3 được bao phủ bởi hình như là 4 hay là 6 heme group gì đó. Is it 4 or 6 heme group? I don't remember. I think 6. No, 4 heme group. Hemoglobin, you know what hemoglobin is, right? Tạo ra tế bào hồng cầu. So hemoglobin is what makes the red blood cell red. A red blood cell. Red. Bạch cầu nó không có, nó màu trắng. Nó không có cái sắt này, nó không có cái sắt 3 này, cho nên nó mới có màu trắng. So I was explaining. She asked the white blood cell, what caused the white? I said because they do not have the iron, so they don't look red. They look kind of white. Đúng vì do cái sắt 3 này mà cái hemoglobin hay là cái bào hồng cầu nó màu đỏ đó. Because of this iron 3, that's why hemoglobin or red blood cell looks red. Now, so B is wrong, câu B sai. C. Transition metals cannot be used as catalysts as they are too reactive. Những kim loại chuyển tiếp không thể được sử dụng như là chất xúc tác bởi vì chúng quá là mang tính phản ứng cao. Không thể sử dụng những chất xúc tác bởi vì chúng quá mang tính phản ứng cao. It's false. They are not very reactive. Chúng không có phản ứng cao đến mức vậy đâu. It's not too reactive. It's reactive but not too much, okay? It's something you need to know. Copper. Copper is very important. It's very important for enzymes. And enzymes are catalysts, of course. Nên nhớ một điều, mình rất là cần đồng, kẽm, sắt, tại vì nó là những cái thành phần tối quan trọng luôn á của những cái enzyme trong cơ thể. Mà enzyme là chính là những chất xúc tác cho phản ứng, để cho phản ứng diễn ra nhanh hơn, dễ dàng hơn. So it's important to know that transition metals like copper, iron 2, iron 3, zinc 2 plus, molybdenum, you know molybdenum, right? Mo, molybdenum. They are very important components of enzymes. And enzymes, they catalyze, động từ, it's a verb, catalyze reactions in the body. So they act as a good catalyst. So C is wrong. Câu C là sai. D. Transition metals are poor conductors of electricity. Conductors. To conduct, dẫn truyền. To conduct something. Dẫn truyền cái gì đó. Những kim loại chuyển tiếp nó là những chất dẫn truyền điện rất là kém. Are they poor conductors of electricity? Sắt có dẫn truyền điện kém không? Bạc có dẫn truyền điện kém không? Of course, iron and silver are transition metals. They are extremely good conductor of electricity. So D is wrong. E. Transition metals occupy group 1 and 2 of the periodic table. Những kim loại chuyển tiếp nó chiếm cái nhóm 1 và nhóm 2 của bảng tuần hoàn. Nó nằm ở giữa đâu nha, chiếm 1 nhóm 2 đó. It's in the middle of the periodic table, not group 1 and 2, right? So the E is wrong. So what's the answer? A. Very good. A. 439. 20 grams of impure
pure nha, pure. 20 grams of impure sodium 23 reacts completely with excess water to produce 8,000 cubic centimeter of hydrogen gas under standard conditions. What is the percentage purity of sodium? Under standard conditions, 1 mole of gas occupies 24 cubic decimeter or 24 liter. 24 decimeter, cubic decimeter, 24 để đi imban sẽ bằng là 24 lít. Nó hỏi là về 20 gram của natri 23 mà nó không có tinh khiết nha, tức là bị nhiễm tạp, so it's contaminated with something else. Nó phản ứng một cách hoàn toàn với nước có dư để nó sản sinh ra 8.000 cm3, tức là 8.000 ml á. So 8,000 cm3 is like 8,000 ml của khí hydrogen dưới những điều kiện tiêu chuẩn. Hỏi cái tỷ lệ phần trăm tinh khiết của sodium lúc đó là bao nhiêu? Nó ghi là dưới những điều kiện tiêu chuẩn thì 1 mol là chất khí nó sẽ chiếm hiểu là 24 lít hay là 24 decimet khối. Okay, how do you do this one now? Cứ viết phản ứng thôi, just write the reaction down and calculate the mole, something like that. But you cannot use the 20 grams to start with, okay? Because it's impure. You can only use it when it's pure in a reaction. Trong phản ứng mình không thể nào xài mấy cái con số mà nó impure, nó không tinh khiết được. Mình phải xài tối nào mà đúng tinh khiết để mà mình cho nó phản ứng mới được. So you need the number 20 grams later. Cái số 20 đó mình sẽ xài sau. So what should you base on to calculate now? It's a hydrogen. Tức là mình phải dựa vào cái khí hydrogen để mà mình tính trước đã. So the moles of H2 gas. So they say under standard conditions, 1 mole of gas occupies 24,000 cm3. Because I changed the unit from dm3 to cm3, okay? Đổi đơn vị. So 8,000 cm3 of hydrogen gas should result in 1/3 số đó, it's just 1/3 of that. It's about a third mole of gas, of H2 gas. So that's so late, and why is the numbers like this? Okay, so we have the moles of H2 gas already. We have to write the reaction now. So sodium solid reacting with water is HOH. Let's read it. So liquid, and you have sodium hydroxide plus half of hydrogen. Thích viết một nửa cũng được nữa. You can write half. Thay vì cân bằng thì là 2, 2, 2, 1 thì ghi là gì nữa? Instead of like 2, 2 to 1, I can write 1, 1, 1 half. It's fine. Okay. So now you have this one that's a third mole. So you should have how many of sodium? 1/3 nhân 1 chia cho này. So 1.3 times 1 divided by 1.2. Divide by half means times 2, right? Chia cho 1/2 tức là chia cho 1/2 tức là chia 0.5, tức là nhân 2, tức là nó sẽ là 2/3.
Cũng đúng rồi, này mà có một nửa à. Còn cái này một thì cái này là 1/3 tức là 2/3. So you know that the mole of Na is gonna be 2.3 mole, but this is pure, okay? Cái này là số lượng sodium mà tinh khiết rồi. So the mass of pure sodium is 2.3 moles times sodium is 23 grams per mole. 22 gram per mole. 1 gram, 1 mole là 53 gram. So eliminate. So what do you have? 46 divided by 3 grams. And then how much is this one? Roughly. 16 5. It's about 15.33 grams something. Okay, so percentage, they ask for the percentage purity. Tỷ lệ tinh khiết nó sẽ bằng gì? Tinh khiết chia cho tổng thể này. It will be equal to mass of pure sodium divided by the 20 gram of impure sodium times 100%, right? Khối lượng của sodium tinh khiết chia cho khối lượng của tất cả những cái đống đó không tinh khiết. So it's going to be 50.33. How much you have? Cái này cỡ khoảng 75%. Because this is like 3/4, right? So it's roughly 76 something. The answer is B. Cho nên câu B là câu đúng. Check please. B, correct. Okay, question 440. 43 đó. It's 11:43 right? An organic molecule contains 70.6 carbon, 5.9% hydrogen, and 23.5% oxygen. It has a molecular mass of 136. They ask what is its chemical formula. Bây giờ một cái phân tử hữu cơ nó chứa 70.6% carbon đi, 5.9% hydrogen đi và 23.5% oxygen. Bây giờ là bắt đầu tính đến cái vụ này rồi. It has a molecular mass of 136. Phân tử khối của nó 136 thì nó hỏi là công thức hóa học bao nhiêu, em có nhớ cách làm không? Someone? Yeah, you remember. Just take this percentage divided by the mole. Okay, by the molar mass, sorry, molar mass mới đúng nha. So basically, let's just say that you have a formula is C something, but you have a ratio between CH and O. Chúng ta sẽ có tỷ lệ CH và O. So take this one divided by 12. 12 grams is the molar mass of carbon. Cứ lấy cái số này chia cho cái khối phân tử khối của carbon. This one is 5.9 divided by 1. Oxygen is divided by 16. 23.5. So this one gần 72. This is nearly 72. So this one is about 5 point something. Let's say 5.8, right?
Tại vì cái này gặp 72 chia cho 12 là bằng 6. This is near to 72, right? So it's about 5 point something, 6. This is 5.9. See, very near. And this one is like 1 chấm bao nhiêu á? 16 như 7. 75 divided by 16. Xong từ cộng 16 còn nó 4. Okay, let's say 23. Second? Okay. 7. 5, right? You said 5? No, not 5. Tại vì nếu 5 này nhân lên 80 lần. No, it's gonna be KT, so it's 1.4 something. So 24, 6. 5 chia 4 là 1. Nó nhỏ sao là được. So it's 1.4 something. Okay, let's say this one is a 4:1 ratio, right? 1.566 1.566 tức là 15 60 60 tức là 4 4 1, right? It's nearly to 15 60 60, so 441. So say empirical formula. Công thức nguyên á, công thức nguyên empirical formula is something C4H4O N. Công thức nguyên. However, we know that molecular mass is 136. It's going to be N times 4 carbon is 12, 4 hydrogen is 1, 16. 48 plus 4 is 52 plus 16 68. Okay, it's gonna be 2. So the formula of the molecule is gonna be C8H8O2. Answer C, right? C, very good. So this is the final chemical formula. Alright, chemical formula is this one. So the answer here, so the thing here is you have to take the percentages and pretend that they are the mass as well. Mình cứ coi như là bây giờ mình lấy cái số phần trăm về khối lượng này để bà cho coi nó như khối lượng luôn. And you divide it by the molar mass to take the mole ratio. Mình lấy cái số mass đó mình chia cho cái phân tử khối để nó lấy được cái số mol, tức là sẽ ra được cái tỷ suất số mol. And then you can get the empirical formula. Sau đó mới ra được cái công thức nguyên. And then from the empirical formula, depend on the molecular mass that the question give you, you can get to the real chemical formula. Sau đó dựa vào công thức nguyên, mình dùng cái molar mass mà đề bài cho, mình sẽ ra được cái công thức hóa học thực sự của nó. Oops, something wrong. Bấm nhầm luôn. Okay, let's see. Mấy là 4 10. I pressed the wrong button. That's silly. Okay, another redox reaction to be balanced. 4.1. Một oxy hóa nữa cũng được cân bằng. Choose the option which balances the following reaction.
sulfur is equal 0 plus nitric acid become H2SO4 plus NO2 plus water. Okay, please. How much is the sulfur here? Oxidation number? Plus 6. Very good. How much is the nitrogen here? Plus 4, right? Very good. So going up 6, going down 1. Đi lên 6, xuống 1. So it means you have to times 6 here. Cái nhân 6 đây, nhân 1 đây. 1 here, 6 there, 6 there. Okay, so next we have to balance the hydrogen out, isn't it? You cannot touch these things anymore. Không thể đụng vào đây được nữa. So you have to balance out the hydrogen here. So 6 hydrogen is 3. Sorry? Do I make a mistake somewhere? 6 thì chỗ đó 2 để 4 để cộng thêm 2 ở chỗ 2 cái số 4. Moment. Okay. See? Lên 6 cái này giảm 1. Rồi thì cái này nhân 6, con này nhân 1, đúng rồi. Tức là cái số 2, cái H2 nhân 2. Thêm 2 hả? Tại lúc 6 cộng 4 là 8. Oh yeah. My mistake. Because here is 6 hydrogen, you have 2 here already, so you have to put 4 here, but divided by 2 is 2. Very good. Okay, oxygen, 16 oxygen. 4 plus 12 is 16. Plus 2 is 18. 18, very good. That's fine, right? So it's 1, 6, 1, 6, 2. Question, answer B again. B, very good. Cái câu mà nhìn dạng nó dễ bị lẫn lộn lắm nha. Okay, question 442. Ngày hôm nay bị cái gì sao cái cảm giác như là cannot think clear. Something wrong with the last 2 days, I think. Okay, question 442. Which of the following statements is true? Câu nào sẽ là đúng nè. Number 1, ethane and ethene can both dissolve in organic solvents. Cả ethane và ethene đều có thể hòa tan trong những dung môi hữu cơ. True or wrong? Right or wrong? Nó là chất hữu cơ thì đương nhiên là nó được hòa tan trong dung môi hữu cơ rồi. Of course, ethane and ethene are both organic molecules, right? So they will dissolve in organic solvent. Like for example, organic solvent. Organic solvents such as CCl4 chẳng hạn. Or we have acetone. Something like that. CCl4, acetone, something like that. Dung môi hữu cơ. Nó là những cái chất đơn giản rồi nó hòa tan được những chất hóa học thôi. Okay, so 1 is correct. Number 2, ethane and ethene can both be hydrogenated in the presence of nickel. Cả ethane và ethene đều có thể được hydrogen hóa, tức là cộng hydrogen á, trong sự hiện diện của nickel. So
Only, okay, remember, only ethene can do this, okay? In the case of nickel. So only, this one will happen only in case of ethene. But ethane will not happen because it cannot plus any more hydrogen. It does not have any double bond or triple bond to break anymore. Cái ethene á, nối đôi nó mới phản ứng được với hydrogen ở nickel. Còn cái ethane á, nó không hề có nối đôi nối ba gì nữa để mà nó cộng hydrogen. Cho nên là không phản ứng. So number 2 is incorrect, not true. Vậy loại được 3 câu B, D và E đó. So B, D and E is all wrong. And of course C is also not right because number 1 is correct. So the only correct answer is A. Câu D, câu số 3 cũng sẽ không đúng, tại vì sao? Mình suy luận ra thì là câu C cũng sắp đúng luôn. Câu 3, number 3. Breaking C double bond C requires double the energy needed to break C. Phá hủy cái liên kết mà này nè, nó cần gấp đôi số lượng năng lượng cần thiết để mà phá hủy liên kết đơn. Is it true? False. It does not need double. It needs a bit more but not double, okay? Nó cần chút xíu hơn nhưng không có cần gấp đôi đâu. So the answer is A. Check please. Good. Question 443. Diamond, graphite, methane, and ammonia all exhibit covalent bonding. Kim cương, graphite là cái dạng mà graphite thật ra giống như là dạng than á, dạng than đá. Graphite is some similar to charcoal. It's very similar to charcoal, you know, than đá. Methane is CH4, CH4. Ammonia is NH3, NH3. Tất cả đều thể hiện ra cái gọi là liên kết covalent bonding, là liên kết hóa trị. Do they all exhibit covalent bonding? Có nha. Yeah, they all have covalent bonding. Which row correctly describe the properties associated with each? Cái hàng nào nó biểu đạt đúng những tính chất của mỗi cái như vậy? Okay, so let's look at this one now. Does diamond conduct electricity? Kim cương có dẫn điện không? Không nha. Diamond cannot conduct electricity, no. Are they solvent water? Of course not. Không tan trong nước. So number 1 is incorrect. Number 2, graphite can conduct electricity. Graphite là cái dạng miếng, dạng mảnh nha, nó có dẫn điện được nha. Graphite actually can conduct electricity. Em đúc cái bút chì cho màu điện sẽ biết. Just try to put your pencil into electric socket, you will know. Okay, so number 2 is, but do they have high more melting point? Graphite có nhiệt độ nóng chảy cao không? Có nha. Okay, methane, of course a gas is a low melting point. Đương nhiên là khí thì sẽ có melting point rất là thấp rồi nè. And it's a gas, it does not conduct electricity. Khí không có conduct. CH4 is a soluble water. CH4 có tan nước không? Không. But ammonia, yes. So it means 3, 2, 3 and 4 correct. Answer D. D, correct. Câu 4 và 4 là câu D đúng không? Okay.
Let's do 4 and then we end, okay? Thêm câu đi. 444 4 ký tử. 4 ký tử. 444 is like death in Chinese. Okay. Which of following statements about catalysts are true? Những số nào sau đây về chất xúc tác là đúng? Number 1. Catalysts reduce the energy required for the reaction to take place. Chất xúc tác làm giảm cái năng lượng cần thiết cho một phản ứng nó diễn ra. True or false? It's true. Number 2. Catalysts are used up in reactions. Trong những phản ứng, cái chất mà xúc tác nó có bị sử dụng hết không? No, it's not changed either. Nó không sử dụng hết. So number 2 is wrong. Number 3. Catalyzed reactions are almost always exothermic. Những phản ứng được xúc tác thì phần đông là gần như là luôn tỏa nhiệt. Không chắc đúng không? It's not sure, of course not. So number 3 is not correct. So only correct is A, right? Check. 444. A, very good. Okay, we can end here. Video đi lần sau là 445. We'll do 445 next lesson, I think. Now I have someone to talk to. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.